Lễ hội Vu Lan đã đến rồi. Lòng người hiếu tử vẫn đầy vơi. Nhớ ơn cha mẹ như trời biển, đền đáp ân sâu đến trọn đời. Thiền gia đình đến bờ cập bến, niềm vui chưa đến, mẹ chưa kịp vui cùng cháu con để an hưởng tuổi già. Mẹ đã vội theo ba, và con đã biết được từ giây phút đó con đã mất mẹ thật rồi. Ngày mẹ ra đi đối với con chẳng còn mất mát nào lớn hơn nữa. Con quằn quại trong nỗi đau tưởng chừng không thể nào đứng dậy. Nhưng xung quanh con còn quá nhiều điều chưa thực hiện. Điều mong muốn của mẹ dành cho con cũng chưa thành. Con phải đứng dậy và bước tiếp. Nhưng từ giờ con chỉ đi một mình mà không còn sự dìu dắt của mẹ. Với con, cha mẹ là tất cả, không gì có thể sánh bằng. Con nghĩ rằng ai còn mẹ, họ may mắn hơn con thật nhiều. Ai còn mẹ, xin đừng làm mẹ khóc. Đừng để buồn lên mắt mẹ nghe con. Mẹ đã ngày đêm nuôi nấng con, từ lúc con chỉ là một giọt máu. Mẹ đã phải ăn kiêng, ở cử, đi đứng nhẹ nhàng. Rồi khi con đã nên hình hài một đứa bé, mẹ chẳng màng con là gái hay trai. Như bao người mẹ,
chỉ mong con được khỏe mạnh, tròn trịa là mẹ vui. Mang nặng 9 tháng 10 ngày, mẹ đã sinh con trong niềm hạnh phúc vô bờ. Khi thấy con chào đời và các tiếng khóc đòi mẹ, những giọt sữa đầu tiên. Rồi mẹ chăm con từng tháng từng ngày. Những đêm trời nóng, mẹ hóa thân thành chiếc quạt. Những lúc gió mưa, mẹ ủ ấm con từng đêm. Có của ngon miếng lạ, mẹ đều dành phần cho con và nói: con ăn đi, mẹ ăn rồi. Và con vẫn vô tư tin lời mẹ. Mãi đến khi lớn lên rồi là mẹ, con mới biết được không phải thế. Ngày đầu tiên con đi học và những năm sau đó, từng cuốn sách, cuốn vở, quần áo, bút viết, một tay mẹ chuẩn bị cho con. Rồi những lúc con đau ốm, mẹ thuốc thang cơm cháo từng bữa. Hàng đêm giấc ngủ không yên khi con trở mình đòi sữa. Lớn lớn rồi đã có cuộc sống gia đình, nhưng mẹ cũng lo cho từng chút một. Thấy con đau, dù nặng hay nhẹ, mẹ cũng lo lắng nhắc nhở. Những lúc con còn thơ dại: mẹ ạ, con đã hối hận biết dường nào, khi đã không biết trân trọng mẹ. Khi còn mẹ kề bên, con đã không biết nghe lời hay cãi lời mẹ. Con đã nghĩ mình đủ lớn, đủ khôn để vượt bước trên đường đời. Nhưng mẹ ơi, khi mẹ bất ngờ buông tay con để về cùng ba, con loạn trọn, hoang mang mất phương hướng, như người bị lạc trong cõi u mê, mãi không tìm được đường về. Sao con gọi mẹ không ơi, lòng con buồn lắm một trời xót xa. Sáng nay mẹ nói rằng là chiều về mẹ sẽ mua quà cho con. Và rồi con đợi mỏi mòn, mẹ về đắc lạnh bỏ con nơi này. Lệ lòng sao quá đắng cay, trời ơi sao nở sắc bày biệt ly. Mẹ ơi về với con đi, đừng xa con nhé, đừng đi một mình. Mẹ nằm yên đó lặng thinh, để con ở lại chỉ mình con thôi. Giờ con mất mẹ thật rồi, từ nay con sống mồ côi nơi này. Mẹ về với gió ngàn mây, con tìm đâu được tháng ngày xa xưa. Mẹ ơi, tiếng gọi ấy lại cất lên trong những đêm con nằm mơ thấy mẹ. Mẹ đã về bên con, âu yếm, lau đi những giọt nước mắt nhớ thương. Và câu hỏi ấy ngày đêm con luôn hỏi: sao mẹ lại ra đi rồi bỏ con cháu? Mẹ đã trả lời trong nụ cười: mẹ không rời bỏ, mẹ vẫn thấy con, thấy cháu. Mẹ không chết, mẹ vẫn sống, nhưng ở thế giới khác mà thôi. Các con không thấy được mẹ, nhưng mẹ thấy được các con. Con giật mình tỉnh giấc và chợt nhận ra đó chỉ là giấc mơ. Mẹ đã đi rồi, nay còn đâu? Hàng đêm con thức với nỗi sầu, lắng đọng trong con bồi hồi nhớ. Cảnh mẹ khi sống nay còn đâu? Mẹ ơi, mẹ hỏi mẹ nơi nào? Còn đâu buổi chiều con tạm ghé? Mẹ ơi, ăn gì không con mua? Câu hỏi ấy giờ con còn được nghe câu trả lời không? Còn nỗi buồn nào hơn khi mất mẹ? Còn nỗi đau nào hơn khi không còn nhìn thấy mẹ? Khi tiếng gọi mẹ ơi không nghe tiếng trả lời, mỗi khi nhìn thấy mẹ đau, thấy mẹ mệt mỏi, thì con ước gì có thể chia sẻ một chút nỗi đau đó của mẹ. Nhưng dù làm thế nào đi nữa, con vẫn không chia sẻ được. Trong sâu thẳm mọi người, ai cũng phải một lần trải qua trong đời. Dù biết là vậy, nhưng vẫn đau, vẫn nhớ, vẫn không muốn chấp nhận. Mẹ đã không còn.
mẹ mất sớm, đời có còn một nửa. Dù niềm vui bọn nhỏ bé trong đời, từng sợi tóc bạc phơ từng sợi nhỏ, vì thương con mẹ phải trẻ là 10. Trong cô hoành suốt quãng đời gó bùa, tương lai con niềm rơi nước của người. Có những lúc mẹ giận hờn trách móc, nhưng trong lòng mẹ vọng lòng thầm rơi: trời đã ấm sao lòng con buốt lạnh. Nhiều ngày nay con đã khôn lớn rồi, từ mộ lạnh mẹ có nghe con khóc, khóc hôm nay và mãi mãi trong đời. Dẫu biết rằng sinh lão bệnh tử là một vòng tròn, chúng ta ai rồi cũng phải quấn quẩn trong vòng tròn ấy. Mấy ai đủ mạnh mẽ để quên đi nỗi đau này. Chỉ là con vẫn phải sống, và sống thật tốt, để mẹ ra đi được yên lòng. Cuộc đời ngắn ngủi lắm có phải không? Được sinh ra là con của mẹ, có lẽ đó là điều tuyệt vời nhất mà con có được trên cõi đời này. Sẽ không có một tình yêu nào lớn hơn tình mẹ. Mẹ là chỗ dựa, là bình yên, là tình yêu vô điều kiện, là vỗ vờ an ủi. Dù con có lớn thế nào đi nữa, trong lòng mẹ con vẫn mãi là đứa trẻ nhỏ bé, cần được mẹ che chở, hy sinh. Có những câu nói rất đúng: mẹ là người có thể thay thế bất kể ai, nhưng không ai có thể thay thế được mẹ. Mẹ là món quà ngọt ngào nhất mà Thượng Đế ban tặng cho cuộc đời mỗi người con. Mùa báo hiếu đã đến. Năm trước trên ngực áo con vẫn còn một đóa hoa hồng tươi thắm, nhưng năm nay đã không còn nữa. Nhìn người ta cài trên ngực áo với bông hồng mãn nguyện và nụ cười trên môi, còn con trên ngực áo sẽ cài đóa hoa hồng trắng. Và con biết rằng từ đây và mãi mãi về sau sẽ vẫn vậy. Con đã mất mẹ thật rồi. Mẹ ơi, con cầu mong mẹ sẽ bình an nơi chín suối. Con cầu mong mẹ hãy tha thứ cho những lỗi lầm mà trong kiếp làm con của mẹ con đã phạm phải. Hoa trắng con cài mắt mẹ rồi, chạnh lòng con nhớ mẹ khôn nguôi. Lời ru một thở đâu còn nữa, đau khổ muôn trùng lệ mãi rơi. Lần lửa thời gian cứ đẩy đưa, tình con thương mẹ biết sao vừa. Mẫu tử hiền diệu nay còn nữa, khó thể tìm đâu được thở xưa. Mẹ đã cho con những ước mơ, tình thăm mẫu tử đến vô bờ. Chiều tàn bóng mẹ mờ hư ảo, chúa chín trên cây rụng bất ngờ. Con mất mẹ rồi sống bơ vơ, đường đời gian khổ đến bơ phờ. Trong mơ cứ nghĩ là còn mẹ, tỉnh giấc giật mình dạ ngẩn ngơ. Mỗi lần nhớ mẹ lệ tuôn rơi, đau xót tim con những nỗi buồn. Kỷ niệm ngày xưa còn nhớ mãi, thương con mẹ khổ đến ngập hồn. Một đời của mẹ đậm phong sương, sinh tử ly biệt chuyện khó lường. Duyên nghiệp tự lòng nào biết trước, con mất mẹ rồi mất yêu thương. Hoa trắng con cài lên ngực này, con tim nức nở nhận niềm đau. Công ơn của mẹ chưa đền đáp, mẹ đã đi rồi con khóc đây. Nguyện cầu hồn mẹ ngủ nồng say, tỉnh tọa thiên thu đất Phật này. Con trẻ trần gian buồn vĩnh biệt, một thân côi cút sống lưu đày. Mỗi nỗi đau không giống nhau, nhất là khi người mẹ mà bạn yêu thương nhất cõi đời vĩnh biệt. Thế nhưng những ai từng trải qua nỗi đau này đều thấu hiểu sự tuyệt vọng lạnh lẽo đến giường nào khi phải đối mặt với những ngày tiếp theo trong cuộc sống. Những ngày mà rồi đây sẽ mãi mãi thiếu đi dáng hình người mẹ. Bà tiên giữa cuộc đời